Cái bếp này lâu ngày mục nát sập hết rồi. Mấy hôm mình nấu cơm ở đây cũng thấy sợ sợ. May mà cái bếp này nó không sập vào đúng lúc mình đang nấu cơm. Máy bếp này sập xuống đổ vỡ hết rồi. Chỉ còn lại một số viên lành lặn. Mình sẽ phải sửa lại căn bếp này rồi. Giờ thì mình sẽ đi lọc ra những viên lành lặn để có thể sử dụng được.
Trời mưa to quá.
Một chiều là 2m8, một chiều là 5m1 và 7m9, nhân với chiều cao 1m là 70 viên. Thế thì mình phải lấy 1000 viên gạch này, 5 tạ xi và một khối cát. Thôi bây giờ mình phải ra để lấy luôn, nhưng không tí nữa muộn họ lại nghỉ mất. Chị ơi. Dạ. Nhà chị còn cát xi măng với lại gạch không chị? Em có mua một ít. Chị mua về làm gì nhỉ? Lấy gạch gì? Em mua gạch để xây ấy, thì em xây tường đấy. Còn chị lấy gạch bi, gạch đỏ nhà em có 2 loại. Thế ạ. Thế em lấy gạch đỏ đi ạ. Chị cần nhiều không? Em lấy 1000 viên với lại 5 tạ xi với lại một khối cát. Bao giờ chị cần? Chị chở luôn hộ em với. Bây giờ luôn. Sáng mai nhà em thì đang bận, bây giờ đang không ở nhà ấy. Thế sáng mai em bảo nhà em chở cho. Dạ vâng. Cho em xin số điện thoại các thứ để em liên hệ với chị nhé. Vâng. Chị đọc cho em xin số với. 0377 506. Thế sáng mai bảo nhà em liên hệ với chị xong gọi chị. Thế lúc nào rồi thì chị em nhé. Thì nhà em gọi trước. Dạ vâng. Thế gọi trước cho em. Chở vào đâu thì nhà em khác phải nhá. Và liên hệ với chị nhé. Vâng ạ. Em Thế chị cứ nhé. về đi nhá. Vâng, em về đây. Em chị. Vâng ạ.
hợp như này đi, cát. Anh không của em để vào đây. Lấy cây đi. Anh ơi, của em hết bao tiền ạ? Em hết 2,6 triệu. À vâng, thế để em gửi tiền cho anh. 2,6 triệu ạ. Đây, em gửi cho anh ạ. Anh... Được rồi. Vâng, em cảm ơn Vâng anh nhé. nhá. Vâng, anh về ạ. Đây ạ. Dạ.
Ôi gì ạ? Xin lỗi nhé. Mày gì bạn? Cái thằng kia có phải thằng cũ của làng mình không nhỉ? Đúng rồi đấy, nó về nhà cũ làm gì nhỉ? Hay tao mày vào xem đi. Đây. Ở đâu là có chuyện hay. Anh Vũ à? Em. Hôm nay anh mang nhiều đồ thế? Đây Khánh Thành bếp mới ấy, phải có bữa cơm ra hồn chứ. Cái con bé kia có phải là... Đúng rồi, chúng cái Luyến vừa đi Nhật về. À, hóa ra là trốn ở đây. Bảo sao tìm mãi chả thấy. Anh Trung bảo nhìn thấy phải báo ngay cho anh. Để tao nhắn tin cho anh Trung nhé. Nhưng mà em lọc thì còn nhớ mặt anh nhé. Em mua nó xây cái máy thấp như này chắc không sợ. Tốt thế. Đợi anh Trung xem xong, kiểu gì cũng có chuyện lớn. Thế thì anh em mình suy đi. Không ngờ em xây được cái bếp đẹp như thế này đấy. Em cũng loay hoay mãi đấy anh ạ. Cuối cùng là em cũng xây được cái ống khói này, anh thấy đẹp không? Đẹp. Anh mà không làm được người như em mà. Anh đổ vào nó còn chưa sôi. À, anh Vũ ơi, hôm nọ ấy, cái máy bếp này nó đổ xuống thì rơi xuống vỡ gần hết rồi, em nhặt lại được có một ít này thôi. Mấy nữa em đang bảo lợp lại ấy, thì cái nhà kho ở bên này này anh, em đang định là hỏi anh để em dỡ xuống một ít để em lợp vào cho nó đủ ấy, có được không anh? Được mà em, bởi vì cái nhà kho này anh bỏ không lâu lắm rồi. Thứ hai nữa là đòn tay đòn chiếc nó cũng mục ấy. Em nếu mà em trèo thì nhớ cẩn thận nhé. Vâng. Thế để một hai hôm nữa để em làm. Ừ. Anh ơi, nồi canh gà anh nấu em thấy thơm quá. Thơm rồi không? Anh cho em thử nhá. Nào, em thử tay nghề của anh xem như thế nào. Thôi anh nấu anh thử đi. Em cứ thử đi, ngon lắm đấy. Dạ, vâng, thế để em thử.
Vừa vặn ngon lắm anh ạ. Ngon không em? Anh nấu ngon thế. Thế thì anh đấy, trước kia anh làm đầu bếp đấy. Thế ạ? Hôm nay em mới biết đấy. Em ăn thử ngay. Vâng, ngon thật đấy. Xưa các chị anh em làm cái nhà này thì bằng gỗ rừng đấy. Chặt gỗ măng thì tận trên đường về ạ. Xưa chặt gỗ rừng cây to thế này. Đây là những tấm ván này xẻ từ gỗ đến ra đấy. Cái ngói này là ngày xưa làm cổ. Mình sửa lại. À anh ơi, Hả? hôm qua em vừa đi chặt được đống tre này đấy. Anh thấy một mình em chặt được nhiều không? Nhiều em ạ. Em ăn đi, này anh Dạ. nói cho miếng thịt gà. Vâng, em xin ạ. Thế đống tre này mai mốt này em định sửa lại cái mái bếp này cái gì? Vâng, để em bảo chặt về để em làm máy bếp. Nói chung là căn nhà này em cứ làm từ từ thôi. Cố gắng là giữ gìn sức khỏe. Chứ không một thân một mình như này là sau này là vất vả lắm đấy. Dạ vâng. Em ăn đi. Vâng ạ, anh ăn đi ạ. Mai mốt mà sửa cái mái sau kia thì có gì thì gọi anh nhé. Dạ vâng. Thật ra em ở đây rồi khi chuyển đến đây em cũng nhờ anh nhiều quá rồi. Gì đâu. Dạ.
Hai thằng mày đang ở đâu đấy? Em ở Hoàng Anh rồi này anh ạ. Để tao gửi vị trí xong hai thằng mày đến đây ngay lập tức. Nghe chưa? Vâng vâng. Ok anh, thì em qua. Ờ. Đây. Đến đâu rồi? À đây, vào đây, vào đây, vào đây. Anh ạ. Anh chờ em lâu chưa? Hai thằng mày uống gì? Bia thôi. Bia anh. Chủ quán ơi, mang đồ ra đây, thấy người không biết ra đây xem như nào à? Uống đi cho mát. Anh ơi, đồ anh đây nhờ. Đấy, bỏ gọn lại. Mai cho anh nhìn măng ớt nhá. Có cái gì cứ mang hết ra. Món thịt ngon lắm này các bạn. Hai thằng mày hôm nay đi đâu mà lại gặp bọn nó ở ngoài đây? Và em ra đầu đường uống nước mà. Tưởng đi câu cá. Đâu, ra ngoài đầu đường uống nước thì gặp nó. Ừ. Uống đi. Em nhìn đúng chị Huyền anh ạ. Tao nhìn thấy rồi. Nhìn như một gia đình anh ạ. Hay cho mày nói thế. Gia đình là cái gì? Gia đình nào? Thế bây giờ anh muốn em xử lý nó như thế nào? Trước mắt thì cứ theo dõi đã. Xem nó làm gì, ở đâu, gặp ai. Vâng. Chỉ mỗi theo dõi nó thôi à? Trước mắt chỉ cứ theo dõi nó thôi. Trước khi có lệnh của tao, cấm chúng mày đừng động vào nó. Vâng. Tao không quan tâm Luyến nó đang sống ở căn nhà nào. Nhưng thằng Vũ, nó không nên xen vào chuyện của tao. Vũ ạ, rồi mày sẽ hiểu.
2m27.
lái không? Trời mưa phùn thế này chắc là cũng nhanh tạnh thôi.
Alo anh Vũ à? Anh đây, Yến à? Dạ vâng. Em có sốt không? Em cũng không biết nữa. Từ chiều em cứ thấy bị chóng mặt, xong là người nó cứ bị lạnh ạ. Chắc em bị cảm rồi. Có đau đầu nhiều không? Em hơi bị đau đầu thôi. Thế em cứ nằm yên đấy nhá. Đừng cố làm gì nữa. Anh mua thuốc rồi, mang vào ngay. Vâng. Anh có bận không? Nếu mà anh bận thì thôi để sáng mai em khác đi mua cũng được ạ. Tôi đã ốm rồi. Sáng mai gì nữa? Cứ nằm nghỉ đi. Anh tới đây bây giờ đấy. Vâng ạ. Vâng, chào anh.
Đến à? Em làm cái này mà em bảo cảm nhẹ. Anh vừa đến ạ? Hình như là em hơi sốt rồi. Từ sáng giờ em ăn gì chưa? Em lại sửa máy bếp nên là em cũng ăn qua loa từ trưa. Em cố làm nốt để cho xong, sợ trời mưa ấy. Thế anh ngờ lại bị trắng mặt. Anh bảo rồi, em muốn làm gì thì làm, thì giữ sức khỏe chứ. Thật ra em không biết gọi cho ai cả. Nghĩ mãi em chỉ biết gọi cho anh thôi. Lần sau em cứ gọi cho anh không phải ngại đâu. Đây, em cứ lấy cái cặp thế này đi. Em cặp à? Em nào. Để anh đi xuống bếp nấu cho em bát cháo nhé. Em à, em ngồi dậy, cố gắng ngồi dậy đi. Em cố gắng ăn miếng cháo đi, để còn uống thuốc. Dạ vâng. Thế em đưa cái nhật ký anh xem nào. Đây, em cầm bát cháo này. Vâng, em cảm ơn anh. Em bị sốt rồi. Cố gắng ăn nhiều cháo tí để còn uống thuốc, chứ không lại đau dạ dày. Vâng ạ. Em ăn chậm thôi. Nếu mà vẫn thấy chóng mặt thì để sáng mai anh đến đưa em ra bệnh viện để khám nhé. Em chỉ bị cảm thôi anh ạ. Ừ. Em mấy hôm em sửa cái này bếp nên em cứ mải làm nó bị nước mưa, chắc em chỉ bị cảm thôi. Chắc nghỉ một đêm là khỏe thôi em ạ. Ừ. Em ngày trước làm điều dưỡng, chăm sóc cho bao nhiêu người bệnh. Vậy mà đến lúc mình ốm lại chẳng biết phải làm thế nào. Vì ngày trước em chăm sóc người khác, bây giờ em để cho người khác chăm sóc cho em một lần. Hôm nay tôi cũng đã khỏe hơn nhiều rồi. May mà hôm qua có anh Vũ mang thuốc và cháo đến giúp. Không thì hôm nay chắc tôi cũng chưa thể ngồi dậy được. Phần máy bếp tôi cũng đã làm gần xong. Hôm nay tôi phải cố gắng lợp lại hết số ngói này. Mấy hôm nay trời thường xuyên có mưa. Tôi sẽ phải cố gắng làm máy bếp xong sớm. Không có mọi công sức bên dưới sẽ bị nước mưa làm hỏng.
tôi sẽ cố gắng làm chậm và cẩn thận hơn. Nếu mệt thì sẽ nghỉ ngay. Hy vọng hôm nay mọi việc sẽ thuận lợi.
mình cũng đã xong phần mái. May quá trời không mưa.
Phần mái này khá rộng. Nếu mình chỉ treo một bóng ở giữa thì các góc phía bên trong vẫn bị tối. Mình phải làm một dây đèn dài để treo vòng quanh mái để thắp sáng ngôi nhà này. Hôm trước mình làm bếp đo được một chiều là 2m8, một chiều là 5m1, cộng với mái nhà khoảng 12m. Thế thì mình phải làm một dây đèn khoảng 20m mới đủ treo hết phần mái này. Bây giờ mình còn có hơn 1 triệu. Mình sẽ dành 800.000 để mua thêm gạo này, thêm một ít mì và cá khô, với lại một ít thực phẩm có thể bảo quản được lâu. Như vậy thì dù mình chưa tìm được việc ngay, ít nhất thì mình cũng có đồ ăn để duy trì được trong những ngày tới. Phần mái đã được sửa tín, bức vách cũng chắc chắn hơn trước. Gian bếp tuy chưa hoàn thiện toàn bộ nhưng đã có thể sử dụng. Nơi ở bây giờ cũng tạm ổn rồi. Mái cũng không còn dột, bếp cũng đã có thể nấu ăn. Sau khi hoàn thành công việc hôm nay, ngày mai mình sẽ bắt đầu đi quanh khu vực này để tìm việc làm. Có thể công việc sẽ không giống những gì mình từng làm ở Nhật, nhưng chỉ cần có thu nhập để tự lo cho cuộc sống, việc gì phù hợp thì mình cũng sẽ thử.
xem ra cái bàn bếp này vẫn chưa ổn. Chắc mình sẽ phải sửa sang lại thêm chút nữa để cho chỗ nấu ăn được đảm bảo vệ sinh, không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Điều quan trọng nhất bây giờ là mình phải tìm được việc làm. Chỗ này ở cách chợ và khu dân cư khá xa. Nếu mình chỉ đi bộ thì rất khó tìm việc. Sau này đi làm cũng bất tiện. Anh Vũ cho mình 15 triệu để trang trải cuộc sống. Mình sẽ dùng một phần để mua một chiếc xe máy cũ. Không cần đẹp, chỉ cần máy móc ổn định, tiết kiệm xăng là được. Có phương tiện rồi thì sau này mình mới có thể chủ động đi tìm việc và lo cho cuộc sống lâu dài. Nhà mình bán xe cũ hả anh? Đúng rồi, em cần Em đang muốn mua một cái xe nữ để em đi làm ấy. tầm tiền khoảng bao nhiêu? Em mới đi 8 triệu. 8 triệu anh có con này đấy. Con này vỏ nó hơi xấu một tí nhưng mà máy móc thì chạy ok, anh vừa làm bảo dưỡng phanh cái máy hết rồi. Em xem con này có được không? Đúng rồi. Em thấy có thể là
xe nam của anh em đi. Thế cái xe này hả anh? Xe đấy á. Xe đấy cũng đồng tiền đấy, con này anh cũng mới làm bảo dưỡng rồi, nó hơi sâu. Này em thích thì anh để lại cho con này. Em thấy em đi con này. Anh ơi cho em chạy thử được không ạ? Được, đây em đội mũ và chạy thử xung quanh. Vâng. Anh chạy thử đi xem nếu mà ok thì về anh để lại nhé. Vâng, thế thì cho em đi thử. Đâu mà cái trường em trong ra đây ngồi. Xe đi ổn không em? Xe chạy được anh ạ. Nhưng mà em đi em thấy cái ga ở đầu ấy nó anh chỉnh lại của em với. Thế thì anh chỉnh lại cho em. Đánh rồi, xong rồi thì quen rồi đấy. Bỏ ra đây đã. Bắt đầu Tháo rồi nó còn được gì đúng không? Cái tháo rồi thì nhẹ. Nhẹ bởi vì cái nào anh cũng đấy. Chuột nó làm tổ đây thì hết rồi. Xe cũng không đi đấy nào mà sao rồi. Đâu cái xe này là mua lại chứ không phải của nhà người ta để chung Anh kiểm tra kỹ hộ em. À, cái này à? Phải tháo này. Anh kiểm tra rồi. Đã tuổi gì cả. Đúng không? Tháo nhanh thì sợ nó còn giờ đến. Tháo đi. Của mày đến mai đó không? Nó tháo đâu vệ sinh để sẽ này nó làm chứ. Đúng rồi. Đang tốt rồi nói. Đây anh ơi, em thử ạ. Ok anh nhận rồi nhé. Đây là lắc xe. Chúc em đi tốt dùng bền nhé. Dạ vâng, em bảo ngay nhé. Rồi sau qua ủng hộ anh tiếp nhé. Vâng, em chào anh em về đấy ạ. Ok. Sau 6 năm làm điều dưỡng ở Nhật, tôi không biết ở nơi này có tìm được với mình không. Nhưng trước khi tôi tìm được công việc phù hợp đúng với chuyên môn của mình, tôi sẵn sàng làm bất cứ việc gì lương thiện để có thu nhập. Bà có nghe thấy cháu nói không? Bà ơi, bà có mở mắt ra nhìn cháu này. Bà ơi, bà bị sao đấy? Bà bị chóng mặt à? Thế bây giờ bà thế nào rồi? Thế để cháu đỡ bà. Bà chóng mặt lắm không? Bà ơi, bây giờ bà thế nào rồi ạ? Bà khó chịu lắm, bà khó thở, Vâng. bà mệt lắm.
Chẳng bà sáng bà chưa ăn khả năng áp huyết tủ. Bà đi thế này trời nắng này mà sáng bà chưa ăn. Thế bà đợi cháu tí nhá, để cháu gọi điện cho trạm y tế ở gần đây đã. Alo ạ? Vâng chị ơi, em có một bà cụ, chỗ em có một bà cụ tầm khoảng 80 tuổi ấy, bà đang đi thì bị ngã, kiểu bị đau đầu chóng mặt này, khó thở, như kiểu bị tụt huyết áp ấy chị ạ. Dạ vâng, vâng vâng. Vâng ạ, thế chị tí chị sang giúp em nhá. Vâng vâng ạ. Vâng rồi em chào chị ạ. Bà đỡ hơn chưa bà? Sẽ chịu một tí rồi. Thế bà có khát ngồi được không? Cháu lấy nước cho bà uống nhá. Được rồi. Vâng ạ. Vâng, thế bà ngồi đợi cháu tí. Đây bà ơi, đây bà uống đi. Bà uống đi. Nhà cháu cũng ở gần đây ấy. Ê, cháu đưa bà về nhà cháu nghỉ xong là đợi tí nữa trạm y tế đến cho bà nhá. Cho bạn này. Thế để cháu đỡ bà dậy. Bà ôm nhẹ bà cháu nhé, cháu sẽ đi chậm thôi. Đi vào đây bà. Đây nhà cháu ở đây đã. Thế là vào đây. Bà đi từ từ đi nào. Bà đến đây à? Đây bà ơi, bà đỡ bà nằm đây nghỉ nhé. Bà nghỉ nhé. Bà ơi, để cháu kiểm tra huyết áp cho bà nhé. Bà cầm cái chảo chảo cho bà. Được, được. Bà ơi, bà có chịu à? Bà khó chịu lắm. À, vâng. Thế bà để cháu đo huyết áp cho bà nhé. Cháu đau đây. Bà ơi,
Bà bị tụt huyết áp rồi. Nào bà bị chóng mặt. Bà có hay bị thế này không? Có. À, Bà bị luôn. vâng. Bà ơi, cháu đo này huyết áp của bà bị tụt rồi. Bây giờ bà cứ nằm đây nghỉ ngơi thêm một lúc nữa nhá. Bà cố ngồi dậy làm gì? Cháu đi pha cho bà ít nước gừng để bà uống nhá. Bà nằm đây nghỉ ngơi đợi cháu tí nhá. Bà ơi, cháu pha được nước gừng rồi. Để cháu đỡ bà ngồi dậy bà uống nhá. Bà đứng lên đây bà tựa. Đây bà ơi, bà uống đi. Bà uống nữa đi bà. Bà dễ chịu quá rồi, bà uống nước gừng dễ chịu quá rồi. Bà cảm ơn cháu nhé. Cháu như là người đi đường nữa, sao mà cháu lại giúp đỡ bà thế? Nếu không có cháu bây giờ bà thực sự bà biết bao giờ nằm bao giờ như vậy. Lúc bà tỉnh táo như này bà sẽ cảm ơn cháu. Thật sự là cháu quá là nhiệt tình. Bà cảm ơn nhiều nhá. Bây giờ thật sự là nếu không có cháu thì bà cũng chẳng biết. Bà chả biết nằm đến bao giờ mà cả con cái thì ở xa cũng chả về được. Bà đừng nói vậy. Ai gặp người bị nạn thì cũng giúp đỡ thôi bà. Thế cháu làm ở bệnh viện à? Dạ không, trước cháu làm điều dưỡng ở bên Nhật. Nhưng cháu mới trở về quê, cháu đang đi tìm việc bà. Cháu đi rộng rãi quá, nhà một mình ở đây à? Rộng nhà rộng thế. Vâng, cháu mới về đây nên cháu đang ở đây một mình. Thầy đỡ hơn cho bà. Cháu nghe điện thoại tí bà. Alo ạ? À chị đến rồi à chị? À vâng, chị ơi chị đi đến cái ngõ cuối làng ấy, chị rẽ vào nhà cũ của anh Vũ ấy ạ. Vâng chị đến rồi, thế để em ra đón chị. Vâng ạ. Bà ơi, bà ngồi đây nghỉ nhá. Đến rồi ạ. Bà đang nằm nghỉ ở trong nhà chị ạ. Chị tên là. Đấy chị đi vào đây ạ. Đây bà phụ uống chị. Cho bà. Thế bà tình bà như nào rồi, bà đỡ chưa? Bà cũng dễ chịu, uống tí nước gừng thì dễ chịu. Em đo huyết áp cho bà rồi chị ạ. Bà bị tụt huyết áp rồi thì em pha nước gừng cho bà uống rồi. Thế bà uống là bà thấy đỡ chưa bà? Bà cũng dễ chịu rồi. Thế để cháu kiểm tra lại cho bà nhé. Huyết của bà hơi thấp thì cháu kiểm tra tim phổi cho bà. Chắc là sáng bà đi và tiệc sáng nên huyết của bà hơi tụt thôi, để thầy cháu chuyển cho bà xem. Bà nằm lên ạ. Đấy, cháu cắm truyền cho bà rồi đấy, bà nằm nghỉ một lúc rồi là sẽ tỉnh táo lại thôi ạ.
Em cứ theo dõi bà nhá. Nếu mà bà mà có khó thở ấy thì em đưa lên trạm y tế. Dạ vâng ạ. Chị về ạ? Cháu đi về thôi. Cảm ơn cháu nhé. Em cảm ơn chị nhé. Bà thấy thế nào rồi bà? Bà thì đỡ rồi. Bây giờ cháu đang đi tìm việc à? Vâng, nhưng mà chắc hôm nay cháu sẽ không đi nữa. Cháu sẽ tìm được. Bà thấy cháu rất chi là ngoan, rất chi là tốt. Sau khi bà khỏe nhưng mà giới thiệu cho một người. Là ai vậy bà? Bí mật khi nào mà bà khỏe lên thì bà sẽ dẫn người ấy đến với cháu. Thế ạ. Ôi, khả năng đủ rồi. Mình về nghỉ ngơi thôi.
Em ơi, bán cho chị Mây. Năm sáu cái. Có tiền cân băng em. Băng của anh em chỉ có 10.000 thôi. Ok. Em xin nhá. Mai có nhận thử nhé. À Vũ. Mấy nay bận quá. Mai tôi lấy được 2 bao măng rồi bán xong. Ghé qua quán đông chút. Mày có đây tôi lấy bia cho. Ok. Đâu đưa thôi qua cho. Ngồi tôi bán. Tôi lấy bia cho. Vào đây uống cho mát. Từ lúc tao vào đến giờ tao thấy mày cứ nhìn tao mãi vậy. Có chuyện gì à? Tao có chuyện muốn nói. Nhưng mày nghe xong mày phải bình tĩnh. Chuyện gì mà nghiêm trọng đấy? Dạo này mày có sang bên nhà cũ của bạn không? Có. Tao đang cho một người quen ở tạm. Mày thấy tên Huyền đúng không? Sao mày biết? Nhưng mà thằng Trung nó uống bia ở đây nó nhắc tên mày. Trung nói gì? Mày cứ nói đi. Trung có phải chồng của Luyến phải không? Đúng. Tôi thấy Trung có ảnh của ông với Luyến trong điện thoại. Đường đi giờ giấc bước bước của ông. Nó bảo là sẽ cho ông một trận. Chúng có làm gì không? Tao thấy thằng Trung bảo hai đứa tiếp tục theo dõi. Tao nghe thấy tên mày nên tao mới nhớ. Thời gian này mày cẩn thận nhé. Cảm ơn mày đã báo nhé. Tao với mày chơi với nhau từ nhỏ. Biết chuyện mà không nói, sau này xảy ra chuyện gì tao lại ân hận. Chuyện này mày đừng kể với ai nhé. Đặc biệt là mày đừng để cho chúng biết. Mày nói với tao. Tao hiểu. Nên mày đừng tìm đến chúng nó. Có gì mày báo cho người có trách nhiệm. Ok, tao biết phải làm gì. Chúng không chỉ theo dõi Luyến, chúng bắt đầu đã để ý đến mình. Nếu mình tiếp tục gặp cô ấy mỗi ngày thì chúng sẽ làm khó cô ấy. Nhưng nếu mình càng tránh mặt thì Luyến không biết mình gặp nguy hiểm. Trước mắt mình nên hạn chế sang nhà Luyến trước đã. Mình nên giải quyết chuyện này trước khi bọn chúng ra tay.